Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái cách làm bánh bao kiểu mới mình đã áp dụng thành công. Bánh mềm xốp thơm ngon nè, kết hợp bên trong là nhân thịt. Bánh bao không cần men, không cần ủ, nhanh cấp tốc luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng 300g bột mì ha. Mình dùng cái loại bột mì hiệu này, bánh nó sẽ trắng. Và 2 muỗng cà phê dung baking powder, bột nở làm bánh, và dùng cho bánh bao, bánh bò nha, không phải là baking soda, các bạn phải chọn đúng hiệu. Chút xíu muối. Bên đây là 3 muỗng canh đường nè, đường cát trắng cho bánh nó trắng. 150ml nước hoặc là sữa tươi. Rồi bây giờ các bạn cho muối vào thao. Tiếp theo là 3 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê baking powder, bột nở làm bánh, và 300g bột mì cao cấp nha. Nếu mà không tìm được cái loại bột mì này thì các bạn có thể thay bằng cái bột mì hoa hồng, bánh cũng trắng. Bột mì đa dụng cũng được nhưng mà nó sẽ hơi vàng bánh một chút. Mình sẽ thêm vào đây 1 muỗng canh giấm ăn để giúp cho bánh nó không có bị hôi bột. 1 muỗng canh mỡ nước. Ở đây là mình dùng mỡ nước, còn các bạn dùng dầu ăn cũng được. Mình trộn đều, sau đó thì cho vào 150ml nước. Nước này là nước ở nhiệt độ phòng thôi, không cần nước ấm gì hết nha. Hoặc là sữa tươi loại không đường. Các bạn trộn đều lên. Đây là cái cách làm bánh bao mà không cần dùng men nè. Có nhiều bạn không có tìm mua được men đó, nên là áp dụng cách này sẽ ngon. Rồi bây giờ mình dùng tay mình nhồi bột. Các bạn nhồi để cho nó quyện thành khối á, không có cần phải nhồi kỹ quá đâu. Mình nhồi chút xíu thì bột của mình nó sẽ tụ thành một khối, nó dẻo và nó mịn, nó không có dính tay nữa nha. Rồi bây giờ mình đậy kính để cho nó nghỉ 10 đến 15 phút. Trong thời gian đó thì mình chuẩn bị nhân. Mình có một cái củ hành tây nè, hành tây trắng cho nó ngọt, một cây lạp xưởng khô cho nó thơm nha, cùng với 300g thịt nạc vai heo xay ra. Các bạn sẽ xắt củ hành trước, nhưng hôm nay mình chỉ làm đơn giản thôi. Mình làm theo cái kiểu nhân của xá xíu á, nhưng mà mình có kết hợp thêm lạp xưởng. Các bạn xắt hạt lựu cho thật là nhỏ. Sau đó mình cũng xắt lạp xưởng luôn ha. Xắt ra khoanh nhỏ nhỏ mỏng mỏng thôi, tại vì mình trộn vào trong thịt á. Và cho hết tất cả vào trong cái tô lớn nè. Củ hành tây, một củ này khoảng 200g. Cùng với một chiếc lạp xưởng. Rồi cho hết phần thịt vô luôn. Các bạn sẽ nêm vào trong đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, chút xíu tiêu xay, 1 muỗng canh nước tương nha. Có dầu màu điều thì các bạn thêm vô, còn không có thì bỏ qua. Mình thêm vô cho nó có màu đẹp. Trộn đều tất cả lên ha, để cho phần nhân của mình nó quyện đều. Mình làm nhân sống cho nên là các bạn trộn cho nó kỹ một chút, để cho gia vị nó thấm đều vào trong nhân. Rồi mình để đây một chút. Quay qua phần bột, mình để nãy giờ 10 phút. Các bạn sẽ lấy cái khối bột ra ha. Mình có thoa lên trên cái mặt bột chút xíu mỡ heo á. Mình sẽ gập bột lại để cho phần bột của mình nó dẻo, nó mịn hơn cái phần da bên ngoài á. Đối với cái bánh bao không có cần men á, thì các bạn không có cần phải ủ gì hết. Mình chỉ chờ chút xíu cho bột nó nghỉ thôi à. Bây giờ mình thêm chút xíu bột khô, cũng là bột mì luôn, để cho bột của mình nó mịn hơn. Rồi bây giờ chia bột nha. Khối bột này thì mình sẽ chia làm 8 cái bánh ha. Cái bánh cũng vừa vừa, không có lớn quá. Rồi mình phủ chút xíu bột áo nữa. Các bạn sẽ lận từ cái viên bột, mình nhồi sơn cái, mình lận từ bên ngoài vào trong vậy nè. Bột của mình nó sẽ dẻo mịn và nó láng hơn. Và cho nó tròn lại, cũng làm lần lượt những cái viên bột còn lại nha. Rồi để qua một bên. Rồi bây giờ các bạn làm xong hết thì mình sẽ cán sơ qua một lần ha. Nhớ phủ thêm bột khô cho nó đừng có bị dính á.
Cán sơ qua một lần, sau đó thì các bạn cán lại thêm một lần nữa rồi mình hãy gói như. Mình làm vậy thì bột nó sẽ không có bị co. Rồi bây giờ lấy cái viên bột mà mình cán đầu tiên đó. Bây giờ mình sẽ đem gói nhân trước nha. Phủ một chút xíu bột nè. Rồi các bạn cán mỏng ra cho nó dễ gói. Cán làm sao mà nó vừa vừa cái phần nhân thôi, không có cần phải mỏng quá đâu. Rồi cái bề láng thì mình để bên ngoài. Phần nhân này mình cũng chia ra làm 8 phần nha. Các bạn có thể vo viên trước cũng được, hoặc là mình múc nhân cho trực tiếp vào cái miếng bột luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ gói nè. Đây là cái cách gói dễ nhất luôn. Xếp từng cái mép bột. Sau đó thì mình đẩy cái phần nhân vào trong. Cái mép cuối cùng các bạn nhớ chốt nó lại cho nó đừng có bị nứt cái bánh á. Rồi bóp chặt ở trên cái núm nha. Định hình nó lại cho cái bánh nó tròn chút. Vậy là xong rồi đó. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến, hoặc là các bạn lót bằng cái miếng giấy trắng cũng được nha. Mình sẽ làm thêm một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn nha. Các bạn cứ xếp từng mép, sau đó thì tới cái mối các bạn chốt lại. Chốt cho nó chặt tay để khi mà mình hấp nó không có bị bung. Rồi, xong rồi đó. Cũng làm tương tự những cái bánh còn lại cho đến hết bột. Phần bánh mình làm xong thì mình bắt sẵn nước sôi hấp luôn nha, không có cần phải để gì hết. Bánh với bột nở, không cần phải ủ giống như men. Cứ chất hết vào trong cái xửng hấp. Xửng hấp này là mình dùng cái loại 30 cm nè, thì nó vừa luôn 8 cái bánh. Nước phải thật sôi ha. Mình sẽ hấp 12 phút với lửa lớn. Đúng thời gian thì tắt bếp, mình mở nắp nhẹ ra. Đây cái bánh của mình nở đều ngon nè. Nhìn hấp dẫn quá chừng. Nhìn cũng không có thua gì cái bánh men luôn. Bánh vẫn nở đều. Và nó bít luôn cái miếng giấy hồi nãy mình lót nè. Ở trên nó nứt ra luôn. Nhìn ngon các bạn ha. Bên ngoài cũng láng bóng. Nhìn sơ qua là không có biết là cái bánh bao dùng bột nở và bánh bao dùng men đâu. Bẻ ra bên trong cho các bạn xem. Bông xốp mềm và nhẹ tay lắm. Phần nhân hấp xong nó tụ thành viên là nhân của mình đã chín kỹ nha. Phần da thì lột dễ dàng nè. Tróc lóc bột bên trong thì xốp. Bánh cầm lên nhẹ tay. Ăn ngon lắm các bạn. Bột vẫn thơm ngon. Không có bị hôi mùi bột gì hết. Mình có cho vào trong bột một ít giấm giúp cho bánh của mình nó khử được cái mùi bột nè. Và giúp tăng thêm cái hương thơm ngon cho bánh nữa đó. Cái bánh này để cả ngày ăn vẫn ngon luôn. Không có cứng, cũng không có khô gì hết. Đơn giản dễ làm, ai cũng có thể thực hiện ngay tại nhà, không có cần dùng men, không cần ủ bột. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh, Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.